Hello cả nhà. Chào mừng mọi người đến với bài số 14. Hôm nay chúng ta sẽ chiến về cái dạng không theo thời gian và có rất nhiều information. Hôm trước mình học về dạng không thay đổi theo thời gian và có hai cái items. Đấy là dạng rất là standard. Đi thi rất hay gặp dạng đó. Nhưng cũng có những dạng mà có rất nhiều information. Vậy thì mình phải làm gì với nó? Alright, ví dụ trông như thế này. Mọi người sẽ thấy là trong bài này mình có 4 cái categories và mình có 1, 2, 3, 4, 5 cái organizations và nó cực kỳ kinh khủng đúng không? Nếu mà mọi người chia theo từng cái organization đó hoặc là các cái giống nhau, ví dụ như thằng này to nhất ở đây, đây to nhất ở đây, đây to nhất ở đây, mọi người nhóm ba thằng này vào với nhau này thì như đâm đầu vào tường luôn, viết mãi không hết, hai thằng này vào với nhau nữa, viết mệt nghỉ không bao giờ hết số liệu. Ok, vậy thì mình phải làm như nào? Thực ra với dạng này và dạng không thay đổi thời gian đi chăng nữa, bao giờ gần như cái cách tốt nhất vẫn sẽ luôn luôn là chia theo categories, chứ mình không chia theo từng nước hoặc mình không chia theo từng organization. Ok, nên với dạng này mình cũng sẽ chia theo cái categories. Nhưng đầu tiên mình sẽ chiến cái phần intro và overview trước, mình sẽ phân tích phần này nhé. Trong cái phần dạy cách viết overview mình đã đá qua phần này một tí rồi. Bây giờ mình sẽ nói kỹ hơn về intro. Intro thì viết gì? Bài này về tiền đúng không? Billion euros, tức là về cái đơn vị là tiền rồi, thì mình sẽ dùng how much đơn giản. Ok, how much money five organizations spent on four different spending areas in 2010. Là xong. Sau đó mình sẽ thấy thằng này to nhất này. Đó, xuống overview nhất, thằng này to nhất. Thằng này to nhất, thằng này to nhất, thằng này to nhất, thằng này to nhất trong tất cả các thứ này. Ok, ngoài ra thằng này to nhất ở đây, thằng này to nhất ở đây, to nhất ở đây, vậy là chung nhau cái này vẫn đang là tương đồng đúng không? Mình nói cái phần này rất là kỹ rồi đúng không? Nếu muốn viết cái overview tốt cho cái dạng này mọi người hãy tập trung vào cái differences và similarities đúng không? Thì similarities ở trong đây chính là thằng organization B thì nó dành nhiều từ nhất về mọi thứ luôn, nhiều nhất về building, và thằng D và thằng E nó cũng nhiều nhất về building. Đấy là những cái similarities mình đã highlight được ở đây. So organization B invested by far, cái chữ by far này có nghĩa là nhiều hơn hẳn này, rõ ràng nhiều hơn hẳn đúng không? By far the most resources in all categories, with the key spending area being renting offices. This was also the case, cái này cũng đúng cho organization D and E. Vậy là ok, mình đã xong được tất cả những cái similarities. Và in addition, mọi người sẽ thấy organization A dành nhiều thứ vào đây này, nhưng mà nó là ít nhất ở đây đúng không? Vậy thì đây là cái differences, mình sẽ highlight nốt cái đấy nữa là xong. So while organization A invested the most in staff training programs, this area received the least money in organization C. Alright. So mình highlight được cái differences ở đây nữa. Vậy là xong. Similarities, differences. Ok. Và mọi người cũng phải để ý cái phần này nhé. Trong cái dạng có thay đổi thời gian, không thay đổi thời gian nữa, thì bao giờ cũng có differences, nhưng không hẳn khi nào cũng sẽ có similarities. Nhưng đã có similarities thì mọi người nên cho nó vào, mà gần như bài nào cũng có thôi. Ok. Và về body, mọi người sẽ thấy cái cách mình gom số liệu nhé. Với dạng này nếu mọi người không gom số liệu chuẩn nhé thì report phải 300 từ không hết. Thêm vào đó nữa mọi người sẽ bị trừ điểm cực kỳ nhiều nếu mà mình report nó bị mechanical quá, mình bị report tất các số liệu mà không nhìn được ra cái đặc điểm chung của nó là tạch luôn. Ok, mọi người nhìn cái câu đầu tiên của mình này, cái cách mình nhóm số liệu. Regarding organization B, mình sẽ nói về thằng B trước. Its spending on building was 1.7 billion euros in 2010. Alright, đây này. Compare, chứ mọi người cứ nhớ to nhất trên trước đúng không? Compared to around 0.5 billion in the remaining four organizations. Mọi người sẽ thấy cái điểm chung của thằng này là gì? Là bằng nhau hết đúng không? Nói chung với IELTS ấy, nó sẽ luôn cho mình những cái thứ để mình tìm được như vậy, những thứ chung chung như vậy để mình gom vào, chứ không phải trông nhiều như này mà mình lại phải đi report mechanical từng cái một nó tạch. Ok. Similarly, 1.6 billion euros was invested in research in organization B, doubling that of organization A. Rõ ràng thằng này là 1,6, thằng này double thằng 0,8 thôi, đúng không? Cấu trúc này mình dạy rồi đúng không? Which doubles that hoặc which was double that of, đúng không? Và sau đó the chỗ này phải là
số là cái in capital letter nhé, cái tôi biết là gì ta, viết hoa. So the figures for organization C, D and E were lower. Cái cấu trúc này mình cũng dạy rồi đúng không? Thằng to nhất là bao nhiêu, các thằng khác là lower là bao nhiêu respectively. Cấu trúc này rất là dễ. Nó có thể gom được rất nhiều số liệu vào một chỗ. At about 0.7, 0.3, 0.35 respectively. Alright, vô cùng easy. Vậy là mình đã xong được hai cái category mà đâu cần mất quá nhiều số liệu, mất quá nhiều chữ để report hai này đâu, đúng không? Cũng không report kiểu tất các số liệu. Mọi người sẽ thấy này, chỗ này mình nói doubling that of organization A, nhưng mình không nói là bao nhiêu, đúng không? Các thằng này thì mình kể nó ra thôi. So staff training cost the most in organization A. Here, khi mà nó rõ ràng và nó hay như này thì mình nên report nó trước. Không nên report thằng này trước này. Thằng này rõ ràng vẫn to nhất nhưng mình sẽ không report thằng này trước, mà mình report thằng này trước bởi vì nó có cái thứ hay ho ở đây, đúng không? Nó là to nhất ở trong cái organization A. At 1 billion euros, which was still 0.5 billion smaller than that of organization B, thì mọi người sẽ thấy là mình nói thằng này rồi, mình vẫn phải so sánh sang thằng này bởi vì thằng này vẫn luôn là to nhất, đúng không? Sau đó mình lại tiếp tục bổ sung số liệu cho những thằng còn lại thôi. The figures for the remaining 3 organizations were around 0.4 billion. Mọi người sẽ thấy này, thằng này nó khoảng này. Mình chỉ nói chung là khoảng đấy thôi, chứ không nói rõ ràng là bao nhiêu and bao nhiêu. Alright, mọi người nhớ cái này nhé, không được report kiểu đấy tạch đấy. Tiếp theo, organization B spent 1.3 billion on machinery. Follow by, cái cấu trúc follow by cũng là cấu trúc rất là tiện, cứ dùng follow by một cái xong các thằng khác thì lower hoặc là bao nhiêu, mình có thể gom 3, 4, 5, 6 cái vào một chỗ rất là nhẹ nhàng. Ok, B là bao nhiêu, follow by A mở ngoặc ra, C mở ngoặc ra, xong, đơn giản đúng không? Sau đó dùng while both organization D and E use only 0.4 billion for this area. Mọi người sẽ thấy điểm chung của hai thằng này là khoảng 0.4 này. Ok, rất là đơn giản, chỗ này 0.4 hay 0.3 0.3. But anyway, mọi người sẽ thấy cái quan trọng của cái việc viết cho những cái bài nhiều số liệu như này á, đấy chính là mình sẽ phải gom số liệu, được chưa? Nói chung cho những thứ mà những thứ còn lại, những thứ không quá quan trọng hoặc là những thứ mà nó có những điểm chung nhất định, phải highlight được cái điểm chung đấy bằng cách gom chúng nó vào với nhau, nếu không mình sẽ bị trừ điểm. Nếu mà report thiếu chúng nó thì mình sẽ bị trừ điểm do thiếu thông tin những cái thứ quan trọng nhé, gần giống nhau là quan trọng nhé, hoặc là mình report mechanical quá, mình không nhóm chúng nó vào với nhau, vậy cũng thể hiện ra một cái việc là mình không report những cái main features, nó bị mechanical quá cũng sẽ bị trừ điểm, tối đa 5 điểm cho phần hoàn thành nhiệm vụ. Ok, rất là tệ. So tiếp theo một cái bài cực kỳ nhiều số liệu tiếp theo, mọi người có thể nhìn trong đây. 1, 2, 3, 4, 5 countries. 1, 2, 3, 4 categories, đúng không? So mình có 4 categories và 5 countries. Tương tự như cái kia, mình cũng sẽ phải highlight những cái to nhất. Ok, những cái bé nhất, những cái differences, những cái similarities. Ở trong đây nó là về monthly household income mà spend on những cái thứ này, tiếp tục là về tiền, đúng không? Nhưng mọi người có thể viết theo cách in terms of nhà cũng hay nhé. So the chart compares 5 countries in Europe in terms of the percentage of people's monthly income allocation for food, beverages, accommodation, clothing and recreation. Thì entertainment mình paraphrase nó thành recreation, đều là giải trí. Clothing, housing thì mình paraphrase nó thành accommodation. Okay, food and drink thì mình là food and beverages, những cái gì paraphrase thì đừng lười. Okay. Và cái overall people in 5 nations, all 5 nations allocate the largest portion of their income for food and drinks and housing. Rõ ràng hai thằng này to nhất của tất cả, đúng không? Thì đây là cái similarity. It is also clear that clothing is the smallest spending area in all of the countries examined. Thì đây cũng là similarity. Except for Turkey. Turkey thì thằng này nó nhất ở đây cơ, chứ không phải ở đây. Well, đây là cái difference, đúng không? Thế thôi. Body 1.
cứ to nhất chiếm trước, đúng không? So the percentage of money used for food and drink in Turkey is highest, accounting for 36% of residents' income, and the figures for Spain and the UK are lower at 31 and 27% respectively. Đây là mình đã chiến được 3 thằng vào với nhau rồi, đúng không? So Turkey này, xong rồi 2 thằng này vào với nhau. Yes. In addition, people in Germany and France allocated around 25% of their monthly earnings for this spending area. Thì mọi người sẽ thấy chỗ này là 20 và 25. Mình sẽ nói chung chung thôi, đây là khoảng tầm 25. Được chưa? Nhớ là mình nói chung chung thôi, chứ không cần phải nói rõ từng tí ra một đâu. Anyway, by contrast, đảo số độ lên nhé. 37% of people's income is expended on, từ này mình dạy rồi đúng không? Đó là expended on accommodation in the UK. Here. Compared to cấu trúc, cái cấu trúc như kiểu là follow by hoặc là compared to là các cái cấu trúc mà có thể nhóm được tương đối nhiều số liệu vào chung một chỗ nhé. Compared to 3% in Germany and 31% in France. All right. Meanwhile, the figures for Turkey and Spain are about 20%. Nhớ là chung thôi, 20%, được chưa? Nhóm vào với nhau chứ đừng nói ra là 20% và 18%. Tiếp theo, clothing accounts for 51% of how much people earn monthly in Germany. Okay, doubling that of France and Spain. Mọi người sẽ 15 này, hai thằng này là 7 và 8 thì nó 15 gấp đôi hai thằng này thôi. Mình sẽ nhóm luôn vào với nhau, doubling hai thằng này. Meanwhile, the spending on clothing in the UK and Turkey is similar. Hai thằng này khoảng 11, 12 đúng không? Similar with respective figures being, cái này là mình so sánh này, đúng không? Xong thêm số liệu. With respective figures being 11 and 12%. Finally, đảo số lên đầu tiếp, đúng không? 19% of German households' income goes into entertainment. Và cấu trúc in comparison with nó giống cái compare to, nó cũng nhóm được rất nhiều số liệu ở một chỗ. Hoặc mọi người có thể phẩy follow by. Okay. In comparison with 15% in Spain and 13% in France. Sau đó mình sẽ lại tiếp tục nhóm vào với nhau nha. The expenditure on recreational activities in the UK and Turkey is almost the same at around 10%. Okay. Mọi người nhớ là phải nhóm vào nhé. Tất cả các chỗ nhóm hết vào với nhau, không có nó rất là dài. Và cái quan trọng hơn của cái việc bị viết dài ấy, đấy chính là mọi người sẽ bị trừ điểm do mình report nó bị máy móc quá, không nhìn ra những cái điểm quan trọng cần phải so sánh. Được chưa? Nên với những cái dạng mà nó dài nhiều thứ như này ấy, cứ to nhất trên trước, follow by những thằng còn lại, hoặc là compare to những thằng nhỏ hơn một tí, và nó nốt là những thằng còn lại nhỏ hơn và khoảng bao nhiêu, chốt luôn những cái thằng nhỏ nhỏ như vậy. Ok, cái này hiểu chưa? Thế thôi, hy vọng là mọi người ok phần này. Nếu mà mọi người vẫn còn chưa thật sự hiểu, có thể nhìn lại cái bài giảng này của mình, xem kỹ lại các thứ thôi, thì mọi người sẽ nhận ra cái cách nhóm thì nó sẽ hiệu quả hơn trong quá trình mình viết, và viết nó sẽ nhanh hơn. Không, các cấu trúc thì vẫn như vậy thôi, đúng không? Hoàn toàn là những thứ mà mình đã dạy mọi người rồi, không có gì kỳ khủng cả. So, yeah, bye bye cả nhà.